Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với Đông y Hồng Đức. Chương trình hôm nay tôi sẽ nói về chế độ ăn uống kiêng kỵ cho người bị bệnh máu nhiễm mỡ. Thưa quý vị và các bạn, lượng mỡ trong máu tăng cao liên quan chặt chẽ với chế độ ăn uống của chính bạn, và cách điều trị đơn giản và hiệu quả nhất là điều chỉnh ngay trong bữa ăn hàng ngày của gia đình. Vậy, máu nhiễm mỡ là gì? Câu trả lời đó là máu nhiễm mỡ, hay còn gọi là mỡ máu cao, thực chất là tình trạng rối loạn chuyển hóa lipid máu. Đó là tình trạng tăng nồng độ các chất mỡ trong máu, bao gồm cholesterol, viết tắt là LDL. Thứ hai, triglycerid. Vậy ai là người có nguy cơ cao mắc bệnh máu nhiễm mỡ? Câu trả lời đó là những người thừa cân, béo phì, những người hút thuốc lá, những người uống nhiều rượu, những người ăn nhiều thức ăn có chứa chất béo. Những người này bị tăng lượng triglycerid trong máu nên có nguy cơ cao mắc bệnh máu nhiễm mỡ. Bên cạnh đó, máu nhiễm mỡ còn do biến chứng của các bệnh khác như là các bệnh sau. 1. Đái tháo đường. Thứ hai, hội chứng thận hư. Thứ ba, tăng ure máu. Thứ tư, suy tuyến giáp. Thứ năm là bệnh gan. Thứ sáu là nghiện rượu. Thứ bảy, uống thuốc tránh thai. Thứ 8, dùng một số thuốc tim mạch như thuốc ức chế beta giao cảm. Thứ 9, dùng nhóm thuốc lợi tiểu Thiaris. Số này chiếm khoảng 10% nguyên nhân gây bệnh máu nhiễm mỡ. Vậy, máu nhiễm mỡ có gây chết người không? Câu trả lời là có, nếu máu nhiễm mỡ không được điều trị kịp thời. Bởi vì máu nhiễm mỡ sẽ tạo điều kiện thuận lợi hình thành các màng xơ vữa ở thành mạch máu. Những màng xơ vữa này gây ra hẹp lòng mạch, rồi tăng huyết áp, làm thiếu máu cơ tim, thiếu máu não, vân vân. Nặng nề hơn nữa là màng xơ vữa sẽ làm lấp các mạch máu não, gây ra đột quỵ hoặc nhồi máu cơ tim, có thể dẫn đến tàn phế hoặc tử vong. Việc tăng glycerid sẽ làm cho gan nhiễm mỡ, đề kháng insulin, dẫn đến bệnh đái tháo đường. Ngoài ra, nếu triglycerid quá cao, lớn hơn 1000 mg trên decilit, nó có thể gây ra viêm tụy cấp. Vậy câu hỏi đặt ra, người gầy có bị nhiễm bệnh này không? Theo các chuyên gia thì người gầy cũng có thể mắc máu nhiễm mỡ. Bởi vì máu nhiễm mỡ thực chất là tình trạng rối loạn lipid máu. Tình trạng rối loạn này có thể xảy ra với bất kỳ ai. Tuy nhiên, những người béo phì sẽ có nguy cơ mắc bệnh cao hơn người gầy. Nhưng nếu người gầy có chế độ ăn uống không lành mạnh như là sử dụng rượu bia, hút thuốc lá, ăn nhiều nội tạng động vật thì sẽ có khả năng mắc bệnh máu nhiễm mỡ rất là cao. Chính vì thế, người gầy cũng không được chủ quan, mà người gầy cũng phải đi khám sức khỏe theo định kỳ để nếu có bệnh thì có thể phát hiện sớm và kịp thời điều trị. Vậy những người bị mỡ trong máu cần kiểm soát chế độ ăn uống như thế nào? Đó là chế độ ăn uống phải hết sức nghiêm khắc. Những người này nên ăn những loại thực phẩm có chứa hàm lượng
cholesterol thấp như là rau xanh, các sản phẩm được làm từ đậu, thịt lạc thăn, vân vân. Đặc biệt là người bệnh nên ăn những loại rau xanh có chứa nhiều chất xơ. Chỉ có như vậy thì mới làm giảm được sự hấp thụ của đường ruột đối với cholesterol. Người bệnh không nên ăn tối quá muộn với thức ăn nhiều đạm vì rất khó tiêu hóa và sẽ làm lượng cholesterol đọng trên thành mạch, dẫn đến xơ vữa động mạch. Người bệnh nên ăn nhạt vì thức ăn này có lợi cho sức khỏe và bệnh tim. Người bệnh nên kiêng thức ăn có nồng độ chất béo cao, nên ăn những thức ăn ít chất béo như là cá, như đậu phụ, như đỗ tương. Người bệnh nên ăn thực phẩm có nhiều tác dụng giảm mỡ trong máu như là gừng, chế phẩm, đậu sữa, nấm hương, mộc nhĩ, hành tây, ba ba, trà, dầu ngô, vân vân. Đối với người bệnh, để khắc phục tình trạng cholesterol máu cao, chế độ ăn là ưu tiên số 1. Bị máu nhiễm mỡ thì nên ăn ít chất béo. Để giảm cholesterol trong máu, chế độ ăn khống chế lượng calo từ chất béo chiếm dưới 30%, tránh ăn mỡ động vật như mỡ lợn, bơ động vật, mỡ bò, vân vân. Và kem sữa bò. Những thực phẩm này chứa nhiều chất béo no, những chất rất dễ làm tắc động mạch. Cách tốt nhất là chọn toàn thịt lạc. Nếu ăn thịt gia cầm thì phải bỏ da. Nếu dùng thức ăn từ sữa thì nên chọn loại đã tách kem, còn gọi là sữa gầy. Ngay cả sữa chua hay format cũng nên chọn loại làm từ sữa gầy hoặc sữa có hàm lượng chất béo chỉ chiếm 1 đến 2%. Người bị mỡ máu cao tránh dùng dầu cọ hay dầu dừa. Các loại dầu này không chỉ tồn tại riêng lẻ mà chúng cũng có mặt trong kem thực vật để uống với cà phê như là coffee creamer, coffee mate, bánh kem, kẹo chocolate, vân vân. Người bệnh tránh các thức ăn như bơ, thực vật dạng thỏi, cứng và bánh, các loại bánh nướng lò, sản phẩm dạng rán như khoai tây rán, mì ăn liền và nhiều thức ăn công nghiệp chế biến sẵn khác. Trong những thức ăn này có axit béo trans fat có thể làm tăng lượng cholesterol máu. Và để tránh những axit này, nếu muốn phết bơ lên bánh mì thì phải chọn loại bơ thực vật mềm. Nên dùng dầu ô liu, dầu cải, dầu ngô, dầu hạt rum, dầu đậu nành và dầu hướng dương. Đây là những loại dầu có tác dụng làm hạ mức cholesterol. Điều cần lưu ý là tổng các loại chất béo nói trên đều không vượt được quá 30% lượng calo cho phép. Người mỡ máu cao nên ít ăn thịt đỏ mà ăn nhiều cá và rau quả. Chế độ thịt đỏ giới hạn trong một tuần. Các loại thịt như bò, ngựa, trâu, cừu tiêu thụ dưới 255 g một tuần. Ăn nhiều cá mỗi tuần vài 3 lần để thu nhận axit béo hệ omega 3. Axit loại này có tác dụng bảo vệ tim mạch. Các loại cá hồi, cá ngừ, cá mòi, cá trích và cá thu là có nhiều axit béo loại này. Người bệnh cần tăng lượng chất xơ trong bữa ăn, đặc biệt là chất xơ dưới dạng hòa tan. Những thức ăn có nhiều chất xơ hòa tan đó là gạo lứt, các hạt họ đậu, đậu lăng, lúa mạch, rau, trái cây, táo, lê, ổi, mận, cam, bưởi. Các thức ăn này làm giảm lượng chất béo và cholesterol được hấp thụ vào cơ thể
Nó giúp đào thải các muối mật ra ngoài. Người bệnh cần nạp đủ axit folic. Nếu hàm lượng axit này trong máu quá thấp thì hàm lượng hormone statin sẽ tăng, dẫn đến nguy cơ bị bệnh tim. Các nhà nghiên cứu khuyến cáo nên nạp mỗi ngày 400 microgram axit folic qua các thực phẩm như rau chân vịt, nước ép trái cam, bánh mì, lạc, đậu trắng và mầm lúa mì. Máu nhiễm mỡ nên ăn nhiều rau quả và trái cây tươi, ít ngọt, khoảng 500g mỗi ngày. Nên ăn trái cây nguyên cả xác, ăn nhiều tỏi. Mỗi tuần nên có ít nhất 3 ngày ăn cá, 1 ngày ăn đậu như đậu hũ, đậu cô ve, đậu xanh, vân vân. Nếu ăn tôm, cua, ghẹ, vân vân nên bỏ phần gạch. Mỗi tuần chỉ nên dùng 2 quả trứng gà hoặc trứng vịt. Nên uống thật nhiều nước trong ngày, kể cả nước lá chè xanh. Máu nhiễm mỡ không nên ăn thường xuyên các món chiên xào. Không ăn có hàm lượng cholesterol cao như là óc heo, chân giò, bò, gân, đồ lòng, xí quách, vân vân. Không ăn quá nhiều đồ ngọt, chè, mứt, kẹo, nước ngọt, nước tăng lực, nước trái cây, nước đóng hộp, vân vân. Không uống quá nhiều rượu, bia. Tuy nhiên, nếu điều độ mỗi ngày uống 1 ly nhỏ rượu vang đỏ thì sẽ tốt cho tim mạch. Và cuối cùng là không hút thuốc lá. Thưa quý vị và các bạn, trên đây là phần trình bày về chế độ ăn cho người mỡ máu cao. Hãy like và sub ủng hộ kênh. Chương trình hôm nay kết thúc ở đây. Xin trân trọng kính chào.